đến với chương trình Bạn Có Thực Tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCV thực hiện. Thưa quý vị, một tuần trôi qua rất nhanh nhưng đối với tôi nghĩ rằng nó rất lâu, rất là chậm, bởi vì tôi mong chờ từng ngày, từng giờ, từng phút luôn để chờ đợi tới gặp những cái người có thực tài trong chương trình ngày hôm nay. Trước khi các tiết mục biểu diễn thì Quyền Linh sẽ giới thiệu 50 vị khán giả vô cùng khó tính. Họ sẽ là ban giám khảo để chấp nhận tiết mục đó vào bên trong hay không. Xin chào đón 50 vị khán giả. Hãy cười lên, đừng có căng thẳng. 50 người này thí sinh rất là sợ. Bấm cái cột đèn đỏ nó ào lên cái là coi như dừng tiết mục luôn. Nói như vậy nhưng mà chúng ta phải lo sợ ban giám khảo chuyên môn, bởi số điểm thấp thì không bao giờ vô địch tuần cả. Không nhận được giá trị giải thưởng với những người rất khó tính. Nhìn mặt vui vui nhưng mà khó lắm. Giám khảo Lê Hoàng. Giám khảo danh hài Minh Nhí. Ca sĩ Mỹ Lệ. Diễn viên Cát Tường. Và một người mà tôi nghĩ rằng quý vị cũng cảm nhận được cái độ chua chua của nó, cô Chanh, Phương Thanh. Ba giám khảo luôn luôn có sự mâu thuẫn và tranh cãi quyết liệt. Có những khi anh Minh Nhí anh chê Lê Hoàng chê lại rồi. Có những lúc là cuối cùng thì sao anh Minh Nhí? Chúng ta vẫn là đồng nghiệp tốt. Chúng ta sẽ chào đón 10 đội chơi trong ngày hôm nay. Họ biểu diễn cá nhân hay là tập thể chưa biết được. Chúng ta sẽ đến tiết mục đầu tiên. Làm giật mình, tưởng gì ra lộn cái ào cái làm hú hồn. Mấy lần mà thí sinh lộn là điểm là thấp chủng đó nha. Đó chưa gì mà trù. Chưa gì mà đã trù người ta rồi à. Lộn là đơn giản lắm, Minh Nhí cũng lộn được mà. 2 phút bắt đầu. Bạn có thực tài. The world is ours. The world is ours. The world is Sing out your battle cry under the stage and sky, oceans and land divide, united we feel inside. The world is ours. The world is ours. The world is ours. The world is ours. Light up the world, light up the world. Đây là người thật việc thật thưa quý vị. Chỉ có 2 phút thôi mà làm khán giả hú hồn. Tôi thấy rằng cái cột ghi lên 96, tức là khán giả thấy rất hấp dẫn. Chỉ có 4 người sợ quá, nhắm mắt lại bấm nút đỏ thôi. Biểu diễn bao nhiêu lần rồi anh? Dạ, trên 10 lần. Mỗi lần diễn gì con mắt nó có đau không? Dạ, đau. Đau nhưng mà sao bạn cứ biểu diễn hoài vậy là sao? Dạ, tại vì đam mê. Đam mê. Thưa quý vị, trời ơi cái thứ nước này, đây nước không tôi xách còn không muốn nổi nữa. Đầy dữ vậy? Rất là đầy nha. Quý vị thấy không? Mà gánh bằng 2 con mắt thôi.
Quá nguy hiểm, quá nguy quý vị hiểm. khán giả mình xem thôi chứ đừng ai bắt chước. Đây là một tiết mục độc đáo và không phải ai cũng làm được. Còn bây giờ sẽ là số điểm cụ thể. Xin mời bạn giám khảo. Cát Tường 9,5, Phương Thanh 9,5, Lê Hoàng 8,5, Minh Nhí 9,5 và Mỹ Lệ 9,5. Và các quý khán giả thân thương. Rồi, cảm ơn các anh rất nhiều, một phần biểu diễn hết sức là hồi hộp và căng thẳng. Ước mơ của con là trở thành diễn viên múa. Bạn có thật sai. Dalida. Con học múa được bao lâu rồi? 1 tháng. 10 tháng. Cứ con nít ra thi là hỏi cha khảo á. Ta hỏi ta thông cảm với hoàn cảnh rồi từ từ để cho bớt run mới thi chứ. Ở đây đội trưởng ở đâu? Du Linh hỏi. Đây đội trưởng hả? Rồi do Du Linh hỏi coi. Con học lớp mấy? Dạ con học lớp 9. Con học múa lâu chưa? Được 2 năm. 2 năm hả? Dạ. Bạn kia mới con tháng mà sao so vô đội hình. Nó còn lọt đọt không? Dạ có. Có hả? Các cô gái xinh đẹp của chúng ta 2 phút. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, дурманишь, зовешь пойти с тобой. Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, дурманишь, зовешь пойти с тобой. Восточные сказки, а может расскажешь мне, какая восточная любовь? Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, дурманишь, зовешь пойти с тобой. Восточные сказки, а может расскажешь мне, какая восточная любовь? Такая восточная любовь. Такая восточная Восточные сказки и восточная любовь. Hay quá được rồi. Trời ơi, hỏi không dám nói mà ra con lắc mình rực lửa luôn vậy đó. 1 tháng. 1 tháng vậy đó hả? Dạ. Con nhận 1 tháng mà dễ qua ai đây học 1 tháng nữa không? Con này nhỏ nhất này đúng không? Dạ. Con học lâu rồi chưa? 2 năm. 2 năm. Bạn này nhiêu? Dạ 3 năm. Bạn Ú này nhiêu? 3 năm. 3 năm luôn. Hơi bị giỏi đúng không? 1 tháng, một tràng pháo tay chúc mừng con gái. Tháng thiệt không? Nếu như không nói ta không phân biệt được là 1 tháng hay là 2 năm. 1 tháng để con tập cái bài này hay là 1 tháng con đi học múa? Tháng học bài này. Nào? 1 tháng học bài này nhưng mà con học múa là bao nhiêu lâu Múa bao rồi? lâu? 2 năm. Trời trời. Trời đất ơi là trời. Chị Bảy. Nói chung là 1 tháng hay là 2 năm đều hay hết. Nhưng mà rất dễ thương. Chúng ta sẽ đưa ra số điểm ngay bây giờ. Xin mời bạn giám khảo.
Cát Tường 9 điểm, Lê Hoàng 9 điểm, Mỹ Lệ 9 điểm, Minh Nhí 9,5 và Phương Thành 9 điểm. Bao năm qua cha vì con hy sinh đau buồn cách mấy, nhưng cha vẫn lặng thinh đơn giản cha buông gánh mọi thứ một mình con đã sai. Mà chỉ băn khoăn với trái tim rung động khi lần đầu tiên hành ngộ với qua đau. Bạn có thật sai. Chào bạn, ấn tượng lắm. Khi xem đoạn video clip về bạn thì tôi rất là thích á. Không biết biểu diễn có giống như vậy không ha? Bạn đang làm nghề gì? Dạ em đang là sinh viên đến từ trường Cao đẳng Kỹ thuật Cao Thắng. Sinh viên. Thường tôi nói sinh viên ốm là sinh viên này lạ. Bớt rung cho bạn nói chuyện cho nó đỡ rung thôi. Có hồi hộp rung gì không? Dạ không sao. Không sao đúng không? Dạ. Bây giờ bắt đầu có sao nè. Cưng trù không. Mình á. Trước cho em nó chuẩn bị. Bao giờ cũng vậy, áp lực nó dữ dội lắm. Sao tới rồi mà không biết sao gì đây. Chắc sao quá tạo. 2 phút dành cho bạn. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Các bạn ở đây có biết bài này tên gì không? Biết rồi. Hồn lỡ xa vào đôi mắt em, chiều nào xõa tóc ngồi bên rèm, thầm ước nhưng nào đâu dám nói, khép tâm tư lại thôi, đường hoa vẫn chưa mở lối. Này mùa đông ơi xin hãy làm tuyết rơi, để trắng lối em anh về. Này mùa đông ơi xin hãy làm tuyết rơi, để anh biết anh cần em. Này thời gian ơi xin hãy ngừng trốn đây, để những dấu yêu đông đầy. Một vòng tay anh khao khát, một giấc mơ. Anh đã yêu em người ơi, người về đây dừng chân chân đất sông nước. Trời ơi. Oh my god. Trời ơi. Nam dẫn mà khán giả đã lên bàn đỏ. Tôi rất là lo cho bạn khi mà cái cột đỏ nó lên tới 50 mấy lần. Nhưng mà tôi không hiểu khán giả sao, tôi rất là thích. Tôi thấy rằng khán giả cũng phấn khích vậy. Nhưng mà tại sao cột đỏ lên nhiều như vậy? Lúc đầu á tôi thấy cái đệm xanh lên rất là nhiều khi mà bạn hát cái dòng nhạc trữ tình đó, quê hương. Nhưng mà khi bạn đổi qua cái này mùa đông ơi xin hãy là tôi thấy đèn đỏ lên. Tôi nghĩ không biết có đúng như đồng cảm với quý vị khán giả mà lên cái màu đỏ hay không. Em hát cái bài đầu tiên rất là tình cảm, nhưng nếu cái bài thứ hai là nhạc trẻ, cho nên cái chất giọng của em phải sửa đi chút xíu. Tại vì cái bài thứ hai em hát cái chất giọng cũng giống y như cái nhạc đó. Và cái bài thứ ba là dân ca thì cái nó cũng y như cái lúc đầu. Cái này nó ở chỗ là em sắp xếp bài bị sai tí cảm xúc, cho nên cái này là kinh nghiệm sắp bài. Tôi xin thay mặt chương trình gửi tặng bạn một kỷ niệm. Bạn đã tham gia chương trình Bạn Có Thực Tài. Mong rằng gặp lại bạn nhé. Chúc thành công. Bạn có thật sai. Chào bạn Hồng Minh. Xin chào 50 vị ban giám khảo cũng như là 5 vị ban giám khảo đang ngồi Ngồi đâu? ngồi trên sân khấu và toàn thể quý vị khán giả. Bạn lên sân khấu nhiều lần chưa?
Em đứng trên sân khấu nhiều lần rồi. Nhiều lần mà sao rung vậy? Có thể đây là một cuộc thi á. Cuộc thi? Dạ. Bạn tìm kiếm gì ở cuộc thi này? Khi mà đăng ký tham gia cuộc thi này thì mình chỉ muốn đem một bộ môn mới, đó là hội họa lên sân khấu cho mọi người thưởng thức. Học hội họa mấy năm? À không, học tiết mục này mấy... Bao lâu? Nói thật thì tiết mục này em mới tập, có ý tưởng thì một tuần rồi nhưng mà mới tập ngày hôm qua. Mới tập ngày hôm qua. Còn đến với hội họa bao nhiêu lâu rồi? Chứ hỏi rõ dữ vậy số. Em đã thích hội họa từ nhỏ rồi nhưng mà học chuyên sâu thì được 4 năm rồi ạ. 4 năm tập tiết mục này 1 ngày nha. Không có lộn nha. 2 phút dành cho bạn. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Khán giả 84% rất là thích bạn. Còn ban giám khảo thì rất là ngạc nhiên, ngơ ngác. Không biết là nhận xét thế nào đây. Tôi nghĩ rằng anh Minh Nhí, anh thấy hình anh nhìn hoài chắc giống ảnh đó. Đây là bức chân dung của nghệ sĩ Hà Minh Nhí á. Lên đi, còn chờ đợi Em đi nữa. Chờ đợi Đứng sát bên coi Minh Nhí. Coi Bán cao cao xíu nha em. đứng sát cho coi anh Minh. Người đẹp hay hình đẹp? Hình đẹp. Thật ra thì khi mà bạn vẽ, khi mà bạn ra thi thì trong lòng tôi không biết là hội họa có làm cho tôi cái gì hay không. Tại vì thi trên sân khấu mà hội họa thì tôi, nhưng mà khi bạn làm hồi thì tôi hình dung đó hình như là vẽ một cái gì đó. Đến gần cuối thì tôi phát hiện ra là vẽ một cái chân dung mà vẽ ngược là tôi đã phục rồi. Nhưng mà tôi nhìn thì tôi lại nghĩ là vẽ một cái nhân vật nào đó, một ông nào đó nổi tiếng, ông nào đó mà nổi tiếng. Bạn nói bạn xác định là đây là hình của tôi và bạn vẽ như vậy, tự nhiên mình sướng đến độ mà mình muốn trào nước mắt. Vì mình không nghĩ là bạn vẽ tôi một cách ngược ngạo như vậy mà thành một cách nó không là con người, nó là con gì á. Nhưng mà khi bạn lật ngược lại thì tôi vẫn còn là con người. Phải công nhận á. Và rất giống. Rất giống và giống nhất. Cái điểm giống nhất mà chị nhận nó được liền. Đố em biết cái gì? Lỗ mũi. Đúng rồi. Lúc mà em vẽ tôi hình dung là em vẽ ngược, là trong lòng tôi nghĩ chắc là tôi đã cho em 10 điểm rồi. Chứ không phải đợi là em vẽ tôi mới cho em 10 điểm. Trời ơi, phải ai người cho 10 điểm. Trời ơi. Làm giám khảo mà coi như là bức hình không có công bằng. Anh về làm Sao Lê Hoàng? Cảm nhận thêm sao Lê Hoàng?
Thôi buồn với Minh Nhí hết sức á. Đúng. Chỉ có vé Minh Nhí cho 10, ngày mai vé Phương Thanh cho 10, rồi lần lượt vé ai cũng cho 10. Nói Lê Hoàng vẫn là 7 thôi à. Minh Nhí có một cái bệnh rất là kỳ thưa quý vị khán giả là nghĩ sao nói vậy thôi à, còn ai hiểu mình à. Còn anh Lê Hoàng anh nghĩ một chuyện mà anh làm chuyện vậy thôi à. Còn Lệ thì Lệ lại ấn tượng thực sự với cái phong cách mà bạn vẽ như một người nghệ sĩ thực thụ và rất là biểu diễn, và mình thích cái điều đó vô cùng. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo. Phương Thanh 10, Minh Nhí 10, Cát Tường 9,5. Ha ha. Gì vậy anh? Gì ha ha hoài? Cái gì? 7 nha, 7. Lê Hoàng, Mỹ Lệ 9,5. Vô cùng thú vị, hấp dẫn. Và tôi nghĩ người mà thăng hoa nhất trong ngày hôm nay đó là anh Minh Nhí. Anh Lê Hoàng anh hơi gọi là kiêng nể anh Minh Nhí sao á. Anh Minh Nhí quay qua nhìn anh cái quảng hồn cho 9 điểm. Như vậy anh Lê Hoàng hình như chưa có bản lĩnh đủ tự tin. Phải luôn. Anh Lê Hoàng mà chấm 7 hay 7,5 là rất là kỳ đúng không anh? Đúng rồi. Rất là kỳ. Tại vì em cũng đừng nói là anh cho điểm sao. Có nghĩa là mình đang suy nghĩ mình nên cho như thế nào là công bằng nhất rồi. Nếu vẽ Lê Hoàng nó cho 10 điểm không? Vẫn cho 10 điểm. Nếu như giống anh Lê Hoàng, cặp mắt giống như ai hột mè. Vậy đó. Cảm ơn ban giám khảo. Còn bây giờ chúng ta sẽ theo dõi tiết mục tiếp theo sẽ là tiết mục như thế nào đây? Xin mời. Em mang theo về tình yêu và nỗi nhớ. hạt mưa nở hoa kiếm thân thơ. Con cò bé bé nó đầu gánh tre. Bà có thật sai. Rồi, quái nhân xuất hiện. Chương trình này nhiều quái nhân lắm. Vụ gì Biểu diễn mà mặc áo mưa. Đâu phải biểu diễn ngoài trời. Đứng lại. Đứng lại. Từ từ bình tĩnh. Đừng nói tôi là biểu diễn tắm mưa nha. Bà là sự một chú, bà là một người ngoài hành tinh. Bà là sự rồi trời mưa. Bà là sao mà chú mưa. Bà là tham gia trò chơi. Bạn có thực tài. Sẵn sàng chưa? 2 phút thôi nha. 2 phút. Gì? Khoan đếm. Có nhạc mới đếm, đừng chơi ăn gian. Rồi có nhạc luôn. Chừng nào có nhạc chúng ta bấm 2 phút nha. Tưởng vũ. Bà có thật sai. Kể chú là chú ép con có ai là hai mắt tròn. Chú ngồi học bài một mình bên hố bom kề vườn xoan. Bao con cá trên non cùng bao chú cá rô non. Tung tăng chiếc vai son nhịp theo trong ếch pha dồn. Chip chip, wow wow, cặp rap. Chip chip, chip chip, wow wow, cặp rap. Chip chip, chip chip, wow wow, cặp rap. Chip chip, chip chip, wow wow. Chip pha mi nhau. La la la. Con cào cào con cây canh xanh xanh, nó bay rất nhanh từ lùm cây sang bụi cỏ. Con cào cào rất thích thể thao nên mới bay nhanh mới nhảy rất cao. Muốn khỏe đẹp thì phải tập thể thao. Ai muốn khỏe đẹp thì phải tập thể thao. Muốn khỏe đẹp thì phải tập
thì ra là người quen thuộc. Rất là vui. Ta thường đặt là Nguyễn là vua lip sync nữa nè. Nam biết lip sync nè, thiệt. Con góp vui, con ủng hộ mấy bạn. Chứ còn tài cán làm sao bằng mấy bạn được, đúng không? Con vô đây con góp vui, mấy bạn gặp thần tượng con. Ai vậy? Nhìn nhí. Đấy hả? Đấy hả? Ai? Giờ anh Hoàng không à? Dạ không, cái chú đó là ác mộng của con. Còn ai là thần tượng của bạn? Dạ thần tượng của con là cô Chanh. Trời ơi. Trời. Ăn ở làm sao coi cho được, tao nói mình ác mộng nó kỳ lắm đó nha. May cho bạn là ngày hôm nay bạn không đi thi đó nha. Bạn đi thi á là tao nói đúng cái từ dân gian là ăn cho hết luôn á. Bạn có thật tài. Chào bạn. Xin chào Đùa Lên và tất cả chị giám khảo và khách mời đang ngồi đây. Có khăn gì đây lạ vậy nè? Ông đúng mà có khăn rằn mà nãy ai chơ mày. Chứ không có ý tưởng gì trên hả? Có chứ. Có không? Ghê lắm. Nói cũng có duyên cũng lanh lợi nha. Biểu diễn chưa biết sao à. Em biểu diễn anh đứng hình. Đứng luôn rồi. Khá tự tin, khá bản lĩnh. 2 phút sẽ chứng minh điều đó. 2 phút. Bạn có thật tài. Hết thời gian rồi bạn. Trong vòng 2 phút bạn biểu diễn tôi thấy rất hấp dẫn. Một điều tôi cảm ơn bạn đầu tiên đó là bạn đã lao cái sàn sân khấu rất là bạn học nhảy tự do này lâu chưa? Dạ em tự tập anh. Học bao lâu rồi? Em tập được 5 năm. 5 năm rồi. Em có những động tác rất là hay, nhưng mà với một bài diễn thì ta nên để về cuối cùng nó hay hơn. Vì càng về sau em lại càng không có một cái động tác nào đó để nó gọi cho người ta thấy đó là một tiết mục, mà để cho là hồi hộp mà cái hay nó tới tận cùng mà em vào em hù liền. Không đâu chị, em là nghĩ khác. Ở đây có 2 phút mà chị. Đầu tiên phải quất liền để cho lên màu xanh đi cái đã. Lên tới màu xanh rồi muốn làm gì làm.
Chị Tường nói cũng đúng, nhưng chị Tranh nói cũng không có sai. Có nghĩa là sau đó em phải có nhiều cái hay hơn và ấn tượng hơn, chứ không phải là em quẹt rồi em lấy nguyên cái cây lau nhà em lau cho cái sân khấu. Thực sự ra mà nói thì để mà nhảy break dance này rất là khó. Và thường các cái bạn mà nhảy cái này phải đội cái nón bảo hiểm nữa, mà em không đội nón bảo hiểm thì chị thấy đó rất là phiêu. Phải thông cảm rằng học cái này rất là tốn sức và rất là mất công, và phải có một cái đam mê thực sự thì mới theo được cái này. Mà em còn tự học nữa thì Mỹ Lệ xin mọi người cho một tràng pháo tay cho em ạ. Xin mời Lê Hoàng. Em tự dàn dựng cái bài này à? Dạ vâng. Thật ra thì cũng không nên quá như vậy đâu em ạ. Bởi vì thế này, đời nó sinh ra một thứ nó gọi là biên đạo. Mình là vũ công, nhưng mà phải có người biên đạo múa. Bởi vì rằng em bị tình trạng là đôi khi là những cái động tác đã bị lặp lại đó, em hiểu không? Có thể là cái người đó không múa được, nhưng mà họ sẽ làm cho cái bài của em nó có một cái nội dung. Cũng chẳng khác gì ca sĩ ấy. Hát thì mà phải có nhạc sĩ sáng tác. Nếu mà cứ tự hát không thì có lúc thành công, nhưng mà em ấy thích làm cả hai. Tại sao anh vừa làm đạo diễn mà vừa lên đây ngồi nữa? Còn bây giờ sẽ là số điểm. Cát Tường 9 điểm, Phương Thanh 9 điểm, Lê Hoàng 8 điểm, Mỹ Lệ 8,5 và Minh Nhí 9 điểm. Tổng số điểm dành cho bạn là 43,5. Chúc mừng bạn. To get me got it, it's a baby I'm so low. Xin chào tất cả các bạn, nhóm của tụi mình gồm có 6 thành viên. Và 6 thành viên thì đến ở những nơi rất là khác nhau, cùng chung một niềm đam mê, đó là niềm đam mê âm nhạc. Bạn có thật sai. Xin chào các bạn. Những chàng trai với cô gái rất là xinh đẹp, mà tôi nghe cái tên nhóm cho tôi thấy lạ quá vậy. Mọi người thường thấy ác mộng là những cái điều rất là khủng khiếp phải không ạ? Nhưng mà ngày hôm nay nhóm Nightmare sẽ trình bày các tiết mục, và không biết mọi người sẽ có những cái ác mộng hay là một cái giấc mơ thật là đẹp, và xin mời mọi người cùng thưởng thức. Tôi mong rằng 50 vị giám khảo bên kia và 5 vị giám khảo bên đây không có ác mộng. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Cause I'm just a naughty girl, keep baby where I wanna, going on dance to also goodbye. Cause I'm just a naughty girl, now I know where to want to get me got it, it's a baby I'm so low. Tìm hoài để thấy, để thấy được tình yêu ấy mãi vẫn mãi còn trong tim này, như ký ức ấy trong tim này. Dù lòng vẫn biết vẫn biết anh chẳng hay nhớ được bao giờ, và tim anh vẫn luôn mong chờ. Vậy thì đành tôi forever, forever, forever alone. Forever, forever, forever alone. Forever, forever, forever alone. Forever, forever, forever alone, Hết 2 phút rồi. Tôi cảm nhận thế này, các bạn nên đổi tên đi. Tôi nghĩ rằng nhóm Mộng Đẹp thì dễ thương hơn. Bởi vì những cái giai điệu các bạn, những lời hát các bạn gây một xúc cảm rất lớn với mọi người. Và đêm về tôi nghe nhạc này thì thật sự là có một giấc mộng rất là đẹp. Chúc mừng các bạn. Còn bây giờ sẽ là phần nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn.
Thực sự ra thì đội hình của tụi em á, là rất là dễ thương, rất là trẻ trung, sôi nổi và có lực. Hai bạn nữ giọng rất là tốt. Nhưng mà để ác mộng thì chị lại chờ đợi nhiều. Bởi vì em biết không, cái chữ ác mộng nó giống như phim ma vậy đó. Ma quái. Thì tụi em mới đạt ở cái chỗ là hát tốt, hát rõ và hát sáng. Có bạn đội cái nón đó là bạn có bè đó, nhưng mà cái tiếng của bạn không nghe giống như mèo kêu. Không được chấm điểm đi. Cho điểm chấm điểm đi. Xin chào các bạn, mình tên là Hương Sen, năm nay mình 31 tuổi, mình là nhân viên văn phòng và công việc làm thêm của mình đó là dạy belly dance và mình tham gia cuộc thi này với Phạm Minh Nhân. Tụi mình đặt tên nhóm là Hathor, tức là nữ thần bầu trời của Ai Cập. Bạn có thật sai. Tôi sẽ không hỏi gì nữa bởi vì phòng máy lạnh quá, lạnh sợ bị cảm lạnh. Thành ra là 2 phút dành cho hai bạn. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Dễ thương á. Xin chia buồn với hai bạn. Rất tiếc là ban giám khảo khó tính 50 khán giả đã không chấp nhận các bạn biểu diễn tiếp. Tôi thấy rằng những nỗ lực các bạn rất là tốt. Nhưng mà đôi khi để chinh phục 50 người này khó lắm các bạn. Chắc có lẽ phải phỏng vấn 1 trong 50 vị khán giả mà phản đối. Mày thiệt không? Cái này để mình cũng phải học được. Mình cũng phải tìm hiểu coi khán giả đang muốn gì để mình ai bấm đèn đỏ đi. Đúng rồi vậy. Ai đèn đỏ đâu nha. Tôi nghĩ rằng đây tiết mục rất là hấp dẫn chứ không? Biểu diễn rất là kỹ thuật, rất là tốt. Nhưng tại sao bạn lại nhấn đèn đỏ? Dạ, bởi vì em thấy là những động tác như thế này là em đã thấy qua nhiều rồi. Cho nên em coi tiết mục này chưa có gì đó mới lạ hay là độc đáo hơn những tiết mục đấy được coi. Chính xác. Rồi, cảm ơn bạn. Tôi nghĩ rằng ban giám khảo chuyên môn rất là tiếc và tôi tiếc, cũng nhiều người tiếc. Nhưng mà ý kiến của khán giả cũng có phần đúng. Chúng ta cần có những cái mới, đột phá hơn, hấp dẫn hơn. Các bạn chương trình xin gửi tặng một kỷ niệm chương. Cảm ơn hai bạn đã tham gia chương trình Bạn Có Tiền Tài. Chúc các bạn thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Xin chào. Cái tính cách như thế nào thì em đoán là anh là không sợ vợ. Có sợ. Chào bạn. Dạ, chào anh Quyền Linh. Tới đây á, thì có một cuốn sách gọi là cuốn sách tiên tri như thế này đây. Sách ảo thuật. Nghe nói là anh Quyền Linh là một người cha, người con, xin lỗi, người chồng rất mẫu mực. Thì hôm nay cuốn tiên tri này không biết đoán được tính cách của Quyền Linh như thế nào à. Trên tay em là cuốn sách tiên tri. Thì em sẽ vẽ một cái gỡ nắp đi nha. Ok. Và sau đó thì có một cái động tác gọi là em la.
Em mở ra cái cà vạt nó mất dạ vâng để xuất hiện. Hiển nhiên đó là không biết là Liên cái tính cách như thế nào thì em đoán là ảnh là không sợ vợ. Hơi sợ. Có thịt tay. Ban giám khảo khán giả đã ủng hộ các bạn bằng 60%. Còn bây giờ sẽ là nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Tiết mục này cũng hấp dẫn chứ. Hấp dẫn anh. Phải nói là Hoàng chưa bao giờ xem. Đúng rồi. Thực là như vậy, và tất cả những người xem thì đều sẽ đoán một cái điều rất là đơn giản, như chắc là cái thùng có thủng và hàn lại một cách gọi là khéo léo, nhưng mà có lẽ không phải như vậy đâu. Ảo thuật là nhanh tay lẹ mắt, còn bây giờ ai nhanh tay lẹ mắt được người đó hấp dẫn thôi. Các bạn đã làm được điều đó. Còn bây giờ lăn tay hay không, hay là có hoa tay hay không là do ban giám khảo. Số điểm của đẹp hay không. Phương Thanh 8 điểm, Cát Tường 8,5, Lê Hoàng 8, Mỹ Lệ 8,5, Minh Dĩ 9. Chúc mừng các bạn. Bạn có thịt tay. Bạn có thịt tay. Incoming ships detected. Launching countermeasures. Make them bounce, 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 bounce. Make that ass bounce. I'm the Grim Reaper when I'm blaring out your speaker. Killing off the weaker, welcome to the final feature. My head is in the clouds, you can say that I'm a dreamer, but I ain't super out and I'm going to a solid. Whipping and flipping the yam, turning her brick to a look.
đảo cảm xúc lên và các động tác đảo theo rất là hay. Từ khi tụi em đảo qua cái âm nhạc thứ hai là khán giả bắt đầu phải bắt buộc vỗ tay. Đó là cách lựa nhạc rất là tốt cho tụi em. Và tụi em là một tiết mục duyên, hay không còn phải có duyên nữa mới đủ. Ok không? Thôi anh Minh Nhí nói đi. Anh Lê Hoàng. Rồi anh Lê Hoàng. Cái gì khó đùn cho tôi. Đâu có gì đâu khó anh, đây là kính lão đắc thọ, khó gì. Đúng là duyên, dễ thương, chỉ có tiếc một chút xíu thôi là các bạn không có tận dụng ánh sáng á. Mặc thì mặc đồ đen, xong lại ánh sáng lại xuống đó, nên là khán giả quan sát hơi bị khó một chút. Và các bạn phải có phản quang như thế nào, không thì nhiều cái nó bị mất đi, nó chìm đi, rất là uổng. Nói chung là tụi em nhảy rất là tốt. Một tràng vỗ tay. Và bây giờ chúng ta sẽ nhìn thấy số điểm từ ban giám khảo. Cát Tường 8,5, Lê Hoàng 10 điểm. Một sự hào phóng bất ngờ. Hơi bị sốc. Minh Nhí 9 điểm, Mỹ Lệ 9 điểm và Phương Thanh 9,5 nó cũng như 10 thôi, không vấn đề. Nhưng mà ở đây khán giả thích và Phương Thanh thích mà, chuyện nửa điểm có bao nhiêu đâu, 10 nó là bình thường. Như vậy là ta đã trải qua tất cả những phần biểu diễn của các đội. Còn bây giờ những đội được khán giả chọn vào trong và được ban giám khảo chấm điểm sẽ trở lại sân khấu. Xin mời. để đến thấy được tình yêu anh. Những đội đã được ban giám khảo, khán giả cũng như là ban giám khảo chuyên môn nhận tiếp vào vòng trong. Còn quan trọng là đội nào sẽ nhận được chức vô địch tuần. Ngay bây giờ chúng ta sẽ biết điều đó. Nhóm Công Phu 46,5, nhóm Thiên Thần Nhỏ 45,5, Vẽ Tranh Phạm Hồng Minh 48, Nhảy Hiện Đại 43,5, Đàn Hát 42, Ảo Thuật 42 và Nhảy Hiện Đại cuối cùng là 46,5. Như vậy phần Vẽ Tranh là đội cao điểm nhất. Chúc mừng bạn. Bạn là tiết mục chiến thắng trong tuần này nhưng chưa vô địch. Bạn muốn vô địch tuần này, bạn phải tranh tài quyết liệt với đội vô địch tuần trước. Tôi xin báo cho bạn một tin cũng không được vui lắm. Đó là đội đương kim vô địch tuần trước đã vô địch liên tiếp 2 tuần. Đó là những người rất là lớn, rất là cao, rất là khỏe. Chúng ta chuẩn bị chứ gì? Tôi xin mời đội vô địch tuần rồi xuất hiện trên sân khấu. Bạn Hồng Minh thấy chưa? Sức nóng của những thiên thần nhỏ. Tuần này con sẽ tranh tài với Trung Minh. Bạn có thật tay.
Quando eu chamo o mundo inteiro pra jogar é pra mostrar que eu posso torcer, chorar, sorrir, gritar. Não importa o resultado, vamos extravasar. Trời ơi, thấy ghét quá đi thôi. Không lẽ đem hết về nuôi luôn á thiệt á? Được. Mày nằm luôn đi. Nằm hồi cho nó khỏe. Ngồi dậy, ngồi dậy. Mấy chị, đây là phim trường chứ không phải bãi biển Vũng Tàu. Ngồi dậy. Bạn có thịt tay. Tôi thấy rằng ban giám khảo đứng lên hết để nhìn về tấm ảnh mà bạn đang vẽ. Một hình thức vẽ ngược cũng rất là độc đáo. Chúng ta cảm nhận được hình ảnh của ai rồi đúng không ạ? Rất là rõ thưa quý vị. Hai đối thủ nặng ký của chúng ta trở về sân khấu. Xin mời. Sau đây sẽ là phần nhận xét từ ban giám khảo. Thật sự hồi nãy lúc mà bạn vẽ xong là tất cả ban giám khảo đứng lên tưởng là vẽ mình. Nhưng mà không phải. Tại vì có một sự ganh tị không hề nhẹ. Thì đối với chị ngày hôm nay em thật sự xuất sắc. Thật sự xuất sắc. Còn các cháu nhỏ, các cháu vẫn xuất sắc ở trong từng cái tinh thần của các cháu. Rất là tốt. Nhưng mà cái bài hôm nay các cháu nhảy hơi bị lộn xộn, cho nên là chưa hoàn hảo lắm. Cho nên là trong mắt cô thì hôm nay là đồng chí Minh là ok nhất. Để chúc mừng em. Tôi lại không đồng ý với Phương Thanh nha. Ở chỗ này này, nãy bạn vẽ Minh Nhí thì tôi rất là không phục. Bởi vì nói thật là tôi tin chắc là bạn chưa bao giờ vẽ Minh Nhí. Mà chưa kể là Minh Nhí là người rất khó vẽ. Bởi vì là, đúng không? Bởi vì vẽ một người không đẹp trai là khó lắm. Đúng không? Không, cái đẹp của Minh Nhí là cái đẹp bên trong. Không phải dễ mà thể hiện ra. Đấy. Ý đồ so sánh. Còn bạn vẽ Michael á, thì nói thật thế này, Michael là một cái con người quá nổi tiếng và có thể là bạn đã thuộc lòng những cái nét của anh ấy rồi. Còn cái thủ pháp mà vẽ ngược ấy, thì chúng ta đã xem một lần rồi, nó không còn bất ngờ nữa. Trên thú thực là tôi lại vẫn không đánh giá cao bằng, nói thẳng lòng là tôi không đánh giá cao bằng các em nhỏ. Bây giờ tới anh.
Tôi ngứa miệng quá rồi. Thật ra các cháu, chú Minh Nhí rất ủng hộ các cháu và rất thương các cháu, đúng không? Các cháu đúng là những bạn nhỏ rất là có tài. Tuy nhiên đến ngày hôm nay thì không phải các cháu dở đâu, nhưng những động tác và sắp đội hình của các cháu nó lặp đi lặp lại, lần này là lần thứ 3. Các cháu chỉ có thay đổi những bộ đồ, cái đó là cái mà chúng mình đang chờ các cháu làm cái gì đó nó hay hơn nữa, tại mình là nhà vô địch mà. Còn riêng Minh thì là đây, không biết anh Lê Hoàng là như thế nào, anh Lê Hoàng phát hiện ra bạn vẽ bao nhiêu lần thì tôi không biết, nhưng tôi chỉ biết là hôm nay bạn vẽ cái này trong vòng 2 phút. Bản thân tôi cảm thấy 2 phút rất là khó, quẹt mà khi trở lại thì thấy là thành Michael. Ý kiến của anh Lê Hoàng là ý kiến của anh Lê Hoàng, bản thân tôi vẫn cứ thích bạn. Cuộc tranh cãi đã đến hồi kết thúc. Chúng ta sẽ nói bằng số điểm. Ban giám khảo chuyên môn vẫn là người đưa ra số điểm quyết định để xem đội nào là đội vô địch tuần này. Bây giờ là số điểm của các bạn nhỏ. Cát Tường 9 điểm, Lê Hoàng 9 điểm, Minh Nhí 9 điểm, Phương Thanh 9 điểm và Mỹ Lệ là 9,5. Số điểm cho Phạm Hồng Minh. Phương Thanh 9,5 điểm, Minh Nhí 10, Cát Tường 9,5, Mỹ Lệ 9 điểm, Lê Hoàng 7. Và bây giờ chúng ta sẽ công bố số điểm của hai đội để xem đội nào sẽ là đội vô địch tuần. Như vậy là Phạm Hồng Minh 45 và đội các bạn nhỏ tiếp tục 45 năm. Cho đến giờ này tôi vẫn bảo vệ, dù bạn Minh kỳ này không vô địch nhưng trong lòng tôi bạn Minh là vô địch. Nếu mà 50 quý vị ban giám khảo khán giả đồng ý với Minh Nhí thì ai đồng ý thì đứng lên. Dù sao thì cũng chúc mừng bạn với cái tên Hồng Minh, chắc chắn sẽ khán giả sẽ nhớ mãi, và anh Minh Nhí cũng như nhiều khán giả và tôi cũng nhớ mãi bạn như vậy. Không sao cả các bạn nha. Rồi, tôi xin mời ca sĩ Mỹ Lệ sẽ trao chiếc cúp vô địch tuần cho đội các bạn nhỏ. Xin mời. Và bây giờ tôi xin mời ban giám khảo sẽ trao kỷ niệm chương cho những đội đã tham gia chương trình. Chương trình Bạn Có Thực Tài được phát sóng vào lúc 21h30 thứ hai hàng tuần trên HTV7 đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Xin chào quý vị. Chương trình do công ty MCV và đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh hợp tác sản xuất.